Xin chào quý vị, không khí lạnh suy yếu. Tại Bắc Bộ, trời chủ đạo vẫn là ít mưa, ngày nắng. Về đêm và sáng có sương mù và sương mù nhẹ. Mức nhiệt cả ngày và đêm đều tăng nhẹ, về đêm phổ biến trong khoảng từ 17 cho tới 20 độ, còn vào ban ngày nhiệt độ là từ 24 đến 27 độ. Ở miền Trung, trong đêm nay và sáng mai, các tỉnh từ Quảng Trị trở xuống đến Quảng Ngãi sẽ có mưa rào nhẹ rải rác, tập trung ở khu vực ven biển. Sau đó sang ngày mai mưa giảm thêm xuống diện vài nơi, ngày sẽ chuyển nắng. Nền nhiệt ở miền Trung cũng có xu hướng tăng dần. Các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 24 đến 27 độ. Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất ngày dao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn. Ở phía Nam trong 3 ngày tới vẫn duy trì thời tiết ngày nắng nhiều. Ở Tây Nguyên nhờ địa hình núi cao nên nhiệt độ dịu hơn, phổ biến là từ 27 đến 30 độ. Các tỉnh thành Nam Bộ với mức nhiệt trưa và chiều dao động từ 32 đến 34 độ. Trên biển không khí lạnh suy yếu, gió trên các vùng biển tiếp tục giảm hơn. Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét biển động.